Thành Nghị lại một lần nữa tạo nên bước đột phá. Những biểu cảm khuôn mặt đầy kịch tính trong bộ phim mới của anh khiến người hâm mộ khiếp sợ. Họ yêu cầu anh ngừng diễn xuất, nói rằng sự biến đổi tức thì của anh quá đáng sợ. Trong 24 chiến thuật Trường An, Thành Nghệ vào vai chiến lược gia Hạ Hoài An. Một giây trước, anh ta trừng mắt giận dữ, gầm gừ, ngươi là kẻ phản bội, ánh mắt đầy sát khí. Nhưng giây tiếp theo, anh ta lập tức rũ bỏ tất cả sự hung dữ, trở lại với phong thái dịu dàng và lịch lãm thường thấy. Sự thay đổi nhanh chóng này khiến người xem bất ngờ, nhiều người toát mồ hôi đầm đìa. Người hâm mộ tràn ngập phần bình luận với những tin nhắn như: Thành Nghệ, đừng diễn nữa, tôi sợ quá. Nhưng lần này, anh ấy đã hoàn toàn lột xác, không phải là anh ta đã phẫu thuật thẩm mỹ mà chính sự tàn nhẫn toát ra từ tận xương tủy của anh ta vừa lạ lẫm vừa gây sốc. Sự xuất hiện của Thành Nghị trong bộ phim này ngay lập tức gây ấn tượng mạnh với khán giả. Với mái tóc bạc, vết sẹo trên mặt và chiếc áo choàng giản dị, anh ta hoàn toàn khác biệt so với những vai diễn lịch lãm, điển trai trong các phim cổ trang trước đây. Thoạt nhìn, bạn thậm chí có thể không nhận ra anh ta, nhưng sau vài lần nhìn kỹ hơn, bạn sẽ nhận ra vẻ ngoài đó hoàn toàn phù hợp với nhân vật. Sia Hoyan là một chiến lược gia mang trong mình lòng thù hận sâu sắc, mái tóc bạc và vết sẹo phản ánh những trải nghiệm trong quá khứ của anh ta, kể một câu chuyện mà không cần anh ta nói một lời. Ấn tượng hơn nữa là những biểu cảm vi mô của anh ta. Trong cảnh anh ta thay đổi biểu cảm, các mạch máu trên trán nổi lên khi anh ta tức giận, ánh mắt sắc bén như dao, nhưng khi anh ta kiềm chế sát khí, ngay cả độ cong của khóe môi cũng được kiểm soát hoàn hảo, ngay lập tức biến anh ta trở lại thành một người vô hại và hiền lành. Sự kiểm soát chính xác này ngay lập tức thể hiện sự phức tạp của nhân vật. Khán giả có thể dễ dàng cảm nhận được rằng ẩn sau vẻ ngoài điềm tĩnh của anh là một dòng chảy cảm xúc hỗn loạn. Thực tế, những cảnh khóc của Thành Nghị luôn nổi tiếng, nhưng trong 24 mưu kế Trường An, nước mắt của anh lại khác. Trong một cảnh tuyết, sau khi mất đi người thân yêu, anh không khóc nức nở mà kìm nén tiếng nấc, rồi nước mắt lặng lẽ rơi xuống, cuối cùng vỡ òa thành tiếng khóc khàn khàn. Toàn bộ sự dồn nén cảm xúc được thể hiện một cách tinh tế, khiến người xem cảm thấy nặng lòng. Chỉ trong 30 giây, anh đã rơi 17 giọt nước mắt, mỗi giọt như một cú đánh vào tim khán giả. Kiểu khóc này không phải để làm đẹp, mà là để thể hiện nhân vật. Sia Hoyan là một chiến lược gia, ngay cả khi sụp đổ, anh vẫn phải giữ được sự bình tĩnh. Diễn xuất của Chen Y thấm đẫm sự tính toán và kiềm chế, nước mắt tuôn rơi, nhưng ánh mắt anh vẫn đảo liên tục, như thể đang tính toán bước đi tiếp theo. Điều này hoàn toàn khác với những cảnh khóc biểu cảm hơn trước đây của anh, khiến anh trông điềm tĩnh hơn, nhưng cũng đáng sợ hơn. Nói về sự tiến bộ trong kỹ năng diễn xuất của anh ấy, không thể không nhắc đến những cảnh diễn cùng các diễn viên kỳ cựu. Trong 24 mưu kế Trường An, Thành Nghi đã thể hiện xuất sắc khi diễn cùng các diễn viên gạo cội như Vương Kim Tông và Lưu Diệc Quân. Trong cảnh đối đầu với Lưu Diệc Quân, hai diễn viên chỉ trao đổi vài lời, hoàn toàn dựa vào ánh mắt để truyền tải cảm xúc. Khóe môi Thành Nghi khẽ nhếch lên, thể hiện hoàn hảo sự oán hận và tàn nhẫn của anh. Khán giả bình luận rằng họ rất ngạc nhiên khi anh có thể diễn xuất ngang ngửa với một diễn viên kỳ cựu và làm điều đó một cách xuất sắc. Màn trình diễn này đánh dấu một sự chuyển mình táo bạo của Thành Nghi. Anh đã chủ động phá vỡ hình tượng dịu dàng mà anh thể hiện trong vai Lý Liên Hoa trước đây để hóa thân thành một kẻ báo thù tàn nhẫn. Ban đầu, cần một thời gian để khán giả làm quen, nhưng sau khi xem vài tập, vai diễn này đã trở nên nổi tiếng. Sự tương phản này chứng tỏ anh là một diễn viên rất đa năng, không phải là người bị bó buộc trong vùng an toàn của mình. Trước đó, Thành Nghi từng gây tranh cãi trong Hành trình lên núi và biển cả, với một số người chỉ trích anh diễn xuất quá lố và khả năng kiểm soát biểu cảm khuôn mặt kém. Tuy nhiên, trong 24 chiến thuật Trường An, anh ấy đã tiếp thu rõ ràng những lời chỉ trích đó. Biểu cảm của anh ấy được kiểm soát và tinh tế, mạnh mẽ khi cần thiết và tiết chế khi thích hợp. Sự thay đổi biểu cảm chỉ trong một giây đó là bằng chứng tốt nhất. Anh ấy đã cho khán giả thấy qua hành động của mình rằng anh ấy đang tiến bộ, và tiến bộ rất nhanh. Khán giả rất tinh ý. Ngay khi bộ phim được phát sóng, kỹ năng diễn xuất của Thành Nghị đã nhiều lần trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Các video tổng hợp diễn xuất của anh ấy trong bộ phim này, so sánh với các vai diễn trước đây, đã nhận được rất nhiều lượt thích. Trong sau 24 chiến thuật Trường An sau, Thành Nghị không chỉ thể hiện trí tuệ của một chiến lược gia mà còn cả những khát vọng của con người. Nhân vật Sia Hoyan sở hữu sự thù hận, mưu mô và cả sự yếu đuối. Diễn xuất của Thành Nghị đã làm sống động tất cả những tầng lớp này. Ví dụ, khi đối mặt với kẻ thù, anh ấy nói chuyện với một nụ cười nhẹ, nhưng ánh mắt lại lạnh như băng. Nụ cười che giấu con dao găm đó còn đáng sợ hơn cả một tiếng gầm trực diện. Trang phục cũng đóng một vai trò quan trọng. Trong cảnh đổi mặt nạ, mọi người xung quanh anh đều mặc đồ tối màu, ngoại trừ Thành Nghị, người mặc toàn đồ trắng, đứng trong bối cảnh tối tăm. Anh nổi bật một cách ấn tượng. Trang phục của anh thậm chí còn có chi tiết lông thú, vừa sang trọng vừa mong manh. Sự tương phản về hình ảnh này càng làm nổi bật diễn xuất của anh.
ánh mắt khán giả không thể kìm nén mà hướng về anh, thậm chí còn nhìn thấy rõ sự run rẩy của những ngón tay anh. Kỹ năng diễn xuất không thể tiến bộ chỉ sau một đêm. Cheng Yu đã tham gia đóng phim truyền hình liên tục trong nhiều năm, mỗi lần đều thể hiện một điều mới mẻ, từ Sao Tình Yêu và Chuộc Tội Sao đến Sao Lâu Đài Sao, rồi đến Sao 24 Chiến thuật Trường An Sao, anh luôn thử sức với nhiều loại vai diễn khác nhau. Thành công của anh với vai diễn Sia Hoa Yan là kết quả của sự trau dồi không ngừng nghỉ. Phản ứng của người hâm mộ cũng khá thú vị, họ vừa bị choáng ngợp trước diễn xuất của Thành Nghị, vừa không thể ngừng theo dõi. Phần bình luận tràn ngập những lời như Sia Hoa Yan, đừng nhìn chằm chằm vào tôi sẽ ngoan ngoãn, và Thành Nghị, bớt gay gắt đi, tim tôi không chịu nổi. Sự pha trộn giữa nỗi sợ hãi và tình cảm này minh họa hoàn hảo rằng Thành Nghị đã thổi hồn vào nhân vật gợi lên những phản ứng cảm xúc chân thực, điều này thuyết phục hơn bất kỳ lời khen ngợi nào. Cốt truyện của Sao 24 Chiến thuật Trường An Sao cũng làm nổi bật diễn xuất của Thành Nghị. Nhân vật Sia Hoa Yan vốn dĩ rất cuốn hút, một chiến lược gia hiền lành bề ngoài nhưng là một kẻ cô độc đầy thù hận sau lưng. Diễn xuất của Thành Nghị đã làm nổi bật sự phức tạp của nhân vật. Khán giả có thể hiểu được lòng căm thù của anh ta và đồng cảm với nỗi đau của anh ta. Sự đồng cảm này là kết quả của sự kết hợp giữa kỹ năng diễn xuất và nhân vật. Thành Nghị đã mất vài năm để chuyển mình từ một thần tượng thành một diễn viên được kính trọng. Anh hiếm khi dính líu đến những chuyện thị phi hay scandal, chỉ tập trung vào nghề nghiệp của mình. Tác phẩm mới nhất của anh, Sao 24 Kế hoạch Trường An Sao, là một minh chứng khác cho tài năng của anh. Khán giả mô tả diễn xuất của anh là đáng sợ, thực chất đó là một lời khen. Chỉ một màn trình diễn chân thực và sâu sắc mới có thể gợi lên phản ứng trực tiếp gần như sinh lý như vậy ở khán giả. Ngành công nghiệp giải trí phát hành phim truyền hình mới mỗi năm, nhưng ít màn trình diễn nào để lại ấn tượng lâu dài. Sự thay đổi biểu cảm tức thì của Cheng Yi có thể sẽ được lưu truyền trong nhiều đoạn phim tổng hợp diễn xuất trong một thời gian dài. Đó không chỉ là sự thay đổi trên khuôn mặt mà còn là sự chuyển biến trong chính tâm hồn nhân vật. Khán giả có thể ngay lập tức nắm bắt được bản chất đa diện của Sia Hoa Yan, đó mới là diễn xuất đỉnh cao thực sự. Hầu hết các phim cổ trang của Thành Nghị đều là những tác phẩm chất lượng cao, và trong nhiều năm anh đã là đại diện của dòng phim thần tượng cổ trang. Tuy nhiên, tác phẩm này thì khác, đó là một bộ phim cổ trang về âm mưu chính trị khá khác biệt so với phim thần tượng cổ trang, với phong cách tổng thể và mức độ quan tâm của công chúng khác nhau. Đối với các diễn viên, việc đóng vai chính trong các bộ phim truyền hình lịch sử có chủ đề âm mưu chính trị có thể là một thước đo tốt hơn về mức độ nổi tiếng thực sự của họ. Diễn viên gần đây nhất thành công trong việc thể hiện một nhân vật thuộc thể loại này là Hồ Cát, người có con đường sự nghiệp khá giống với Thành Nghị. Trước đó, Hồ Cát cũng từng đóng vai chính trong các bộ phim thần tượng lịch sử và phim giả tưởng. Sau khi bộ phim Sao 24 Chiến thuật Trường An Sao ra mắt, nhiều khán giả đã so sánh nó với tác phẩm trước đó của anh, Sao Niết Bàn trong lửa sao. Nếu chỉ xem qua trailer, bạn có thể nghĩ rằng hai tác phẩm có nhịp độ tương tự và nhiều điểm tương đồng về bối cảnh nhân vật. Tuy nhiên, nếu xem kỹ cả hai tác phẩm, bạn sẽ thấy rằng hai nhân vật chính về cơ bản là khác nhau. Trong Sao Niết Bàn trong lửa sao, Miêu Trường Tư là một vị tướng trẻ trung thành, dũng cảm chiến đấu trên chiến trường, nhưng lại bị buộc tội phản quốc. Vì vậy, anh phải chịu đựng sự sỉ nhục và sống ẩn dật trong nhiều năm, chọn cách trở về triều đình với thân phận Miêu Trường Tư. Về khía cạnh này, hai diễn viên quả thực có nhiều điểm tương đồng. Trong bộ phim mới, Thành Nghị vào vai Sia Hoa Yan, con trai của một vị quan trung thành, người phải chịu đựng cảnh cả gia đình bị thảm sát chỉ sau một đêm, mất cả cha lẫn mẹ và bị chia cắt khỏi em gái. Trên thực tế, lập trường của hai nhân vật hoàn toàn khác nhau. Mei Chang Su trở về để minh oan cho bản thân và vô số người bị oan ức. Anh ta có người yêu, bạn bè thân thiết và những người lớn tuổi yêu thương trong triều đình khiến anh ta hạnh phúc, nhưng Sia Hoa Yan thì khác, mục đích duy nhất của anh ta khi trở về là trả thù. Những người thân yêu nhất của anh ta đã ra đi và tất cả những người được gọi là gia đình đều đã phản bội anh ta. Đối với anh ta, không còn đường lui nữa. Điều đáng mừng là bộ phim này hoàn toàn là một phim kinh dị trả thù với những âm mưu chính trị được xây dựng tốt, vì vậy nam chính không có nhiều tuyến tình cảm. Mặc dù không có tuyến tình cảm, khán giả vẫn cảm động trước tình cảm gia đình giữa Sia Hoa Yan và em gái anh, Sulu vào vai em gái của anh ấy. Và trong phim, hai người đoàn tụ sau nhiều năm xa cách, lẽ ra đó phải là một khoảnh khắc vừa đau lòng vừa hạnh phúc. Không ngờ, kết cục của hai người lại là người em gái khi biết được hoàn cảnh khó khăn của anh trai, đã một mình đi cứu anh nhưng lại bị vu oan và bị giết trên đường đi, cuối cùng chết trong vòng tay của Sia Hoa Yan. Mặc dù bộ phim này mới ra mắt, nhưng chất lượng tổng thể thực sự xuất sắc và quy tụ dàn diễn viên kỳ cựu xuất sắc, hầu hết đều đã giành được nhiều giải thưởng như Nia Hong, Liu Yijun, Wang Jinsong và Chang Han-yu. Thành công của họ với tư cách là diễn viên chủ yếu đến từ khả năng diễn xuất bằng ánh mắt, và người ta tin rằng Cheng Yi sẽ được hưởng lợi rất nhiều từ việc hợp tác với những nghệ sĩ gạo cội này. Lý do chính khiến tôi xem bộ phim này là vì Thành Nghị. Trong những năm gần đây,
anh ấy đã tạo nên nhiều vai diễn kinh điển trong các bộ phim cổ trang, từ những bộ phim tình cảm cổ trang thời kỳ đầu đến các bộ phim võ thuật với những cảnh hành động mượt mà, và giờ đây, anh ấy dấn thân vào lĩnh vực mưu mô chính trị. Khán giả có thể chứng kiến sự trưởng thành dần dần của anh ấy và thấy anh ấy liên tục vượt qua giới hạn của bản thân. Tuy nhiên, khi xem bộ phim này, tôi đã trở thành fan của một diễn viên khác, và sau khi xem diễn xuất của anh ấy, cuối cùng tôi cũng hiểu được sự lựa chọn mà Giang Tâm đã đưa ra trước đây. Diễn viên đó là Diệp Tổ Tân. Trong bộ phim mới này, Diệp Tổ Tân vào vai một vị hầu tước, cũng là một nhà chiến lược. Anh ấy ngay lập tức thu hút khán giả ngay từ khi xuất hiện, toát lên một khí chất mạnh mẽ ngay cả khi ngồi trên xe lăn, tạo nên một nhân vật mang đậm vẻ xa cách. Trong những năm gần đây, Diệp Tổ Tân đã có những tiến bộ đáng kể. Nhiều khán giả có lẽ vẫn nhớ đến anh ấy với vai thập hoàng tử trong Sao Tử Đạo Đỏ sao. Có lẽ vì thiết kế nhân vật thập hoàng tử, khán giả luôn cảm nhận anh ấy có phần ngây thơ. Giờ đây, khi đã trưởng thành, anh ấy trở nên tinh tế và đa chiều hơn. Trong mỗi bộ phim mới, ngay cả khi chỉ đóng vai phụ, anh ấy cũng để lại ấn tượng sâu sắc. Anh ấy dường như là một người hoàn toàn khác. Tất nhiên, diễn xuất của Thành Nghị vẫn còn nhiều điều cần cải thiện. Nhưng xét từ những tập phim sau 24 chiến thuật Trường An Sao đã phát sóng, anh ấy quả thực đã vượt qua những giới hạn trước đây của mình. Diễn viên nào cũng sợ bị đóng khung vào một kiểu vai diễn, và Thành Nghị đã chứng minh bằng hành động của mình rằng anh ấy không muốn bị gò bó bởi bất kỳ nhãn mác nào. Lần tới khi anh ấy vào một vai diễn hoàn toàn khác, sẽ không ai ngạc nhiên, bởi vì khán giả đã thấy rằng anh ấy có nhiều tiềm năng hơn thế.